Chào mừng tất cả các bạn đã đến với clip giới thiệu về các sản phẩm đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một sản phẩm đến từ một bộ Super Sentai cách đây 25 năm. Đó chính là Super Mini Bla Muteki Shogun thuộc dòng series Ninja Sentai Kaku Ranger. Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu lại về một chút về Kaku Ranger nhé. Kaku Ranger là bộ Super Sentai thứ 18, đồng thời là bộ Super Sentai đầu tiên lấy cảm hứng từ nhẫn giả cũng như nhẫn đạo của Nhật Bản. Nội dung phim xoay quanh một nhóm thiếu niên kế thừa ý chí của tổ tiên mình, hết lòng chiến đấu và bảo vệ người dân khỏi Daimao và bè lũ yokai của hắn. Bên cạnh đó, họ còn được hỗ trợ bởi Tam Thần Tướng, cũng chính là sản phẩm mà ngày hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn. Về phần hộp, mỗi hộp lớn ra chúng ta sẽ có 5 hộp nhỏ, tương ứng với 5 cỗ máy là Get Sauder, Wakaku, Blue Logan, Yellow Kumat và Black Gamma. Thiết kế của hộp có bố cục gần giống như phiên bản DX, từ vị trí, hình ảnh, tên sản phẩm Ninja Gatai Muteki Shogun hay logo của Bandai. Chỉ thay đổi đôi chút là hình ảnh sản phẩm được thay thế bằng phiên bản Super Mini Bla. Logo của dòng DX đã được chuyển thành logo của dòng Super Mini Bla. Muteki Shogun được hợp thể từ 5 Kyoda Yusho gồm Get Sauder, Wakaku, Yellow Kumat, Blue Logan và Black Gamma. Bây giờ chúng ta cùng đến với 5 cỗ máy này trước nhé. Nhìn tổng quan về ngoại hình, cả 5 cỗ máy đều được thiết kế bình đẳng như nhau, hoàn toàn không có yếu tố khinh trọng gì ở đây. Phần mặt của cả 5 cỗ máy đều được sơn sẵn. Bên cạnh đó, các chi tiết khắc nổi trông cực kỳ sắc nét, phải nói là khá tuyệt vời. Lớp giả đá trên mỗi cỗ máy như các bạn có thể thấy được khắc sắc nét hơn so với phiên bản DX rất nhiều. Phần mái nhà cũng được gia công và làm nhám bề mặt, trông đẹp hơn. Điểm khác biệt dễ nhận thấy nhất giữa phiên bản Mini Bla và DX đó chính là phần biểu tượng ở ngực và giáp chân của Kyoda Yusho không còn được mạ gom mà chỉ đơn thuần là các bát nhựa màu vàng. Riêng phần biểu tượng trước ngực còn có thêm một đề can dán. Bên cạnh đó, vì bị giới hạn kích thước nên phần giáp tay cũng không còn được mạ gom bạc hay làm nhám bề mặt. Toàn bộ các chi tiết này đều được thay thế bằng đề can dán. Đó là vài điểm tổng quan về ngoại hình của các Kyoda Yusho. Bây giờ chúng ta sẽ đi riêng với từng mẫu nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu với Get Sauder của Ninja Get Sasuke. Về form dáng, theo cá nhân mình cảm nhận, phiên bản Super Mini Bla có phần không được cân đối bằng phiên bản DX. Ở phiên bản Super Mini Bla, đầu và tay có tỷ lệ nhỏ hơn, bù lại được bổ sung khớp, giúp mẫu Get Sauder có khả năng di chuyển linh hoạt hơn phiên bản DX. Cụ thể, đầu có thể xoay, tay có thể co lại, gập, đưa lên cao rất là thoải mái. Có điều, do chân bị vướng bởi phần váy nên chỉ có thể gập duỗi được một ít mà thôi. Get Sauder còn có thêm một vũ khí là Sauder Slicer. Slicer của phiên bản Super Mini Bla được khắc rất là tỉ mỉ và chi tiết, khá bám sát với phim. Có điều, phần huy hiệu chỉ là một bát vàng nâu được dán đề can lên, không được sơn gì cả. Tiếp theo là Wakaku của Ninja White Tsuguhime. Nhìn tổng quan, chúng ta có thể thấy được form dáng của phiên bản Super Mini Bla có phần đô con hơn với phiên bản DX. Ví dụ phần thân hoặc phần giáp vai. Vì giới hạn kích thước nên một số chi tiết của mẫu Wakaku này được đơn giản hóa lại so với phiên bản DX. Ví dụ như họa tiết bên vai trái, họa tiết uốn lượn trên đầu hoặc đề can ở chân. Biên độ cử động của Wakaku cũng gần tương tự như Get Sauder. Phần chân có phần khá hơn, có thể dang ngang một tí, đá lên cao hay gập gối. Wakaku còn được trang bị thêm 2 cây Kakubek. 2 cây vũ khí này có tỷ lệ to hơn, ngầu hơn so với phiên bản DX. Kế đến là Blue Logan của Ninja Blue Saizo. Về cơ bản, tỷ lệ form dáng cho đến biên độ khớp của Blue Logan gần như giống hệt với mẫu Wakaku. Điểm mình thích nhất ở mẫu Super Mini Bla này chính là cây Logan Sharp. Phải nói là cực kỳ đẹp, cực kỳ chi tiết, mô phỏng gần như giống hệt như trong phim, hơn hẳn cây Logan Sharp của phiên bản DX. Còn máy tiếp theo là Yellow Kumat của Ninja Yellow Sekai. Về form dáng, phiên bản Super Mini Bla gần như giống hệt với phiên bản DX, ngoại trừ phần đầu có tỷ lệ nhỏ hơn. Tuy nhiên, điều này cũng không ảnh hưởng gì nhiều đến với ngoại hình tổng quan cả, trông vẫn khá là ngầu và đẹp. Phần váy hai bên được làm to và dài hơn, nhằm phục vụ cho việc lắp ghép thành hợp thể Muteki Shogun. Biên độ khớp của mẫu Yellow Kumat này cũng gần tương tự với 3 mẫu vừa nói lúc nãy, có điều phần hông không thể xoay được. Super Mini Bla Yellow Kumat còn được trang bị một Kumat Claw. Như các bạn có thể thấy, so với phiên bản DS, phần móng vuốt của phiên bản này được làm sắc nét và góc cạnh hơn. Chi tiết dây xích cũng đã được làm mới, trông cực kỳ ngầu. Có điều, chiếc vuốt này không phải là màu vàng đặc trưng của Yellow Kumat, nhưng các bạn có thể sơn để cải thiện. Ở mẫu này, chúng ta phải tháo nắm tay ra mới có thể gắn Kumat Claw vào được. Cuối cùng là Black Gamma của Ninja Black Jigaya. Từ form dáng cho tới biên độ khớp của mẫu Black Gamma này gần như tương tự với mẫu Yellow Kumat. Ở Black Gamma còn có thêm một cây Gamma Pole. Theo quan điểm của mình, phiên bản Super Mini Bla nhìn trông giống một cây cung hơn là phiên bản DX rất nhiều.
Bên cạnh đó, chúng ta còn có thêm một nắm tay hỗ trợ cho tư thế cầm cung của Black Gamma, giúp cho sản phẩm này trông giống thật hơn. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong về các mẫu Super Minipla Kyoda Yuso. Bây giờ hãy hợp thể 5 mẫu này lại thành Muteki Shogun nhé. Trước tiên là về cách lắp ráp. Phiên bản Super Minipla đã được thay đổi cách ráp và có phần phức tạp hơn. Cụ thể, ở 3 mẫu Getsuruder, Yellow Kumat và Black Gamma, chúng ta phải gấp gọn phần tay lại. Không hề đơn giản chỉ là mở nguyên phần lưng rồi xoay vào trong như phiên bản DX. Lý giải cho điều này bởi vì phiên bản Super Minipla đã được cân bằng, điều chỉnh lại form dáng. Hơn nữa, đã được bổ sung thêm khớp. Cho nên việc thiết kế lại cách giấu tay thực chất là nhằm bảo toàn cho biên độ cử động của Super Minipla nói chung hay các mẫu Kyoda Yuso nói riêng. Chúng ta phải tháo đầu của Yellow Kumat và Black Gamma thì mới có thể gắn phần thân vào được. Hai cánh tay sử dụng 2 chốt lớn thay vì 4 chốt nhỏ như phiên bản DX. Đó là đôi nét về cách lắp ráp của phiên bản Super Minipla. Bây giờ hãy đi sâu vào hợp thể nhé. Super Minipla Muteki Shogun có form dáng rất là yên im, vững chãi, đúng chất của một tòa thành. Mặt của hợp thể được sơn khắc rất là kỹ lưỡng và cực kỳ sắc nét. Mái vòm hai bên tay được thiết kế cao hơn so với phiên bản DX. Chữ nhẫn được nằm gọn trong hình ngũ giác đều, thể hiện đúng tinh thần bình đẳng trong giới ninja. Như các bạn có thể thấy, lớp mạ gòn vàng kim được gia công cực kỳ đẹp, trông không khác gì vàng thật. Đùi của phiên bản Super Minipla nhỏ hơn với phiên bản DX. Và điểm mình cực kỳ thích ở sản phẩm Super Minipla chính là biên độ khớp rất là linh hoạt. Ở phiên bản này, đầu của hợp thể có thể xoay trái hoặc phải, vai có thể đưa ra phía trước hoặc nghiêng về phía sau, tay có thể đưa lên rất cao, có thể xoay tay 360 độ. Phần thân có thể xoay qua xoay lại, tuy nhiên không thể gập xuống được vì giới hạn của phần váy, phần chân không được linh hoạt cho lắm. Kết hợp biên độ khớp của cả tay và vai, chúng ta có thể tạo được nhiều tư thế từ đơn giản đến phức tạp. Có điều, bàn tay không thể xoay, chỉ đơn thuần dùng để cầm nắm vũ khí. Bên cạnh Muteki Shogun, chúng ta còn có thêm một thanh Kaien Shogun Ken. So sánh với phiên bản DX thì có thể thấy lớp mạ von của phiên bản Super Minipla sáng và đẹp hơn rất là nhiều. Các chi tiết gia công, khắc nổi của thanh kiếm cực kỳ sắc nét và bắt mắt. Ở phiên bản DX, một bên của thanh kiếm bị gõng, thế nhưng ở phiên bản Super Minipla này, chúng ta có thể thấy thanh kiếm này đầy đặn hơn. Bên cạnh đó, 5 vũ khí của Kyoda Yuso có thể kết hợp lại giống như phiên bản DX. Và hơn thế nữa, chúng ta có thể custom thành nhiều dạng kết hợp khác nhau, khá là thú vị. Nhìn chung, Super Minipla Muteki Shogun là một sản phẩm khá là tốt, form dáng đẹp, không thể chơi vào đâu được. Lại còn có thể cử động khá là linh hoạt, được chăm chút, đầu tư kỹ lưỡng từ các Kyoda Yuso cho đến hợp thể Muteki Shogun. Tuy nhiên, các lắp ráp lại có phần phức tạp. Đề cá đợt này cực kỳ dễ tróc cho nên các bạn cần phải cẩn thận. Có thể nói đây là một sản phẩm kỳ công nhất trong dàn Super Minipla của Super Sentai cho tới hiện nay. Không chỉ dừng lại việc cải tiến ngoại hình và khả năng cử động của hợp thể chính, các nhà thiết kế còn dành sự quan tâm khá nhiều cho 5 mẫu Kyoda Yuso. Kết quả như các bạn đã thấy, dù chúng ta trưng ở dạng lẻ hay dạng hợp thể đều rất là tuyệt vời. Nếu bạn nào muốn tìm hiểu ý nghĩa thiết kế của Muteki Shogun, có thể xem lại clip giới thiệu DX Muteki Shogun, thiết kế đầu tiên mang tính truyền thống Nhật Bản của anh Bảo để biết thêm nhé. Và đó là những gì mình muốn giới thiệu với các bạn về sản phẩm kỳ này. Kỳ tới chúng ta sẽ tới với Super Minipla Kakuge Daishogun và Tsubasa Maru. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các sản phẩm tiếp theo của nhóm.